Chào các bạn, hôm nay Nhất Tín xin giới thiệu với các bạn cổng chuyển đổi USB chuẩn C sang VGA chính hãng của Ugreen 30376. Đây là mã sản phẩm. Sau đây tôi sẽ mở hộp sản phẩm. Như các bạn thấy, sản phẩm được bọc rất kín, vỏ ngoài rất đẹp. Sản phẩm này được sử dụng cho các máy có cổng USB-C. USB-C là chuẩn mới bây giờ của máy MacBook 2015 hoặc là một số dòng máy khác cũng có cổng USB-C này. Đầu vào thiết bị là cổng USB-C như chúng ta đã thấy. Đầu ra thiết bị bao gồm 3 cổng, một cổng USB, một cổng VGA và một cổng USB-C nữa. Thiết bị này các bạn có thể cắm từ máy MacBook 2015 và một số máy khác có cổng USB-C ra cổng VGA của máy chiếu hoặc là của màn có cổng VGA. Cổng USB này các bạn có thể cắm thêm dữ liệu, ví dụ là USB. Cổng này USB-C này các bạn có thể cắm thêm thiết bị ngoại vi khác, ví dụ như bàn phím, chuột với chức năng OTG. Sản phẩm này hỗ trợ độ phân giải đầu ra VGA lên tới 1080. Tốc độ truyền dữ liệu của thiết bị này lên đến 480 megabit. Và sản phẩm không đòi hỏi về cấp nguồn. Chiều dài của cáp như các bạn thấy đây chỉ có là 15 cm, rất gọn nhẹ. Đi kèm sản phẩm bao gồm còn có một giấy hướng dẫn sử dụng. Ở trên đây, giấy hướng dẫn sử dụng là tiếng Anh và tiếng Trung. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của chúng tôi.